Chào các bạn đến với Le Français pour vous, tiếng Pháp dành cho bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau luyện tập diễn đạt nói bằng tiếng Pháp nha. Chúng ta sẽ bàn về chủ đề học trực tuyến. Đây là một hình thức ngày càng phổ biến vì những đặc điểm tiện lợi của nó. Tuy nhiên, hình thức học trực tuyến cũng có nhiều hạn chế. Với chủ đề này, chúng ta có thể xây dựng một bài nói để luyện tập biện luận bằng tiếng Pháp. Đầu tiên, cho chủ đề này, các bạn hãy làm quen với một số từ ngữ cần thiết cho việc diễn đạt. Để diễn đạt việc học trực tuyến, chúng ta có thể dùng các cách nói như les cours en ligne, les cours en ligne, hoặc l'apprentissage en ligne, l'apprentissage en ligne. Ngược lại, để nói các cách học trên lớp trước giờ, chúng ta có thể dùng les cours traditionnels, les cours traditionnels, hay les cours en présentiel, les cours en présentiel. Chúng ta hãy lắng nghe bạn thứ nhất chia sẻ quan điểm của mình về việc học trực tuyến nha. Bonjour à tous. Les cours en ligne, c'est un sujet très intéressant. Ils sont de plus en plus fréquents, surtout en situation de crise sanitaire. Au lieu d'étudier à l'école, à l'université, nous suivons les cours à la maison devant l'écran d'un ordinateur ou d'un téléphone intelligent connecté à l'Internet. De nos jours, beaucoup de technologies permettent ce type de travail. Skype, Zoom, Google Meet, Teams, etc. Et donc, pour moi, le premier avantage de l'apprentissage en ligne, c'est le côté pratique. On n'a pas besoin de se déplacer. On reste chez soi, dans le confort de la maison. Et puis, comme on ne se déplace pas, on peut éviter les frais de déplacement, les frais d'essence par exemple. Et comme ça, on pollue moins la planète. L'apprentissage est pratique, c'est aussi parce que les étudiants et les enseignants peuvent enregistrer la session et la revoir à un autre moment. Ainsi, on peut voir et revoir autant de fois qu'on veut. C'est très efficace quand on veut réviser la leçon. Mais je pense qu'il y a aussi quelques limites dans l'apprentissage en ligne. Par exemple, nous ne pouvons pas interagir directement avec nos professeurs. Pour moi, l'interaction directe est toujours plus intéressante que des échanges sur ordinateur. Et parfois, quand la qualité de connexion n'est pas bonne, les cours sont interrompus. Bref, les cours en ligne ont des limites, mais dans la situation pandémique actuelle, c'est une bonne solution. Trong bài biện luận của mình, bạn Uyên My có nêu tình hình khủng hoảng về y tế, la situation de crise sanitaire, la situation de crise sanitaire, và nhiều trường đại học đã áp dụng việc học trực tuyến. Công nghệ này cũng đáp ứng được yêu cầu về hình thức học tập. Và luận chứng bạn đưa ra cho việc học trực tuyến đó là tính tiện lợi, le côté pratique, le côté pratique. Bạn dẫn chứng chúng ta không cần phải di chuyển. Các bạn đã dùng verbe se déplacer và không phải tốn kém chi phí cho việc di chuyển, les frais de déplacement, les frais de déplacement. Chi phí xăng dầu, les frais d'essence, les frais d'essence, và do đó cũng giảm ô nhiễm. Ngoài ra, sự tiện lợi còn nằm ở việc chúng ta có thể thu và phát lại bài học trực tuyến. Nhưng theo bạn, việc học trực tuyến cũng có một số hạn chế, đó là không cho phép tương tác trực tiếp, l'interaction directe. L'interaction directe từ động từ interagir, interagir. Và việc học bị gián đoạn, interrompu, interrompu. Nếu chất lượng đường truyền không tốt, chất lượng đường truyền trong tiếng Pháp là la qualité de connexion, la qualité de connexion. Và cuối cùng bạn kết luận rằng mặc dù những hạn chế đó, việc học trực tuyến vẫn là một giải pháp cho tình hình dịch bệnh, la situation pandémique, la situation pandémique.
Chúng ta hãy tiếp tục buổi học với bài phát biểu thứ hai. Lorsque la pandémie de Covid-19 a éclaté, les ministères de l'éducation dans le monde entier et du Vietnam en particulier ont mis en place de nombreuses mesures pour surmonter la situation difficile en vue d'assurer la continuité pédagogique. En effet, les élèves ne peuvent pas aller à l'école. Les étudiants ne peuvent pas aller à l'université. Parmi les mesures prises, l'apprentissage en ligne en fait partie. Il est rendu possible aujourd'hui grâce à un bon nombre d'applications en ligne de plus en plus performantes telles que Zoom, Google Meet, MS Teams. L'apprentissage en ligne permet de gagner du temps parce que les élèves n'ont pas à faire le trajet de la maison à l'école. Ils restent chez eux tout en poursuivant l'enseignement. De plus, l'apprentissage en ligne a la qualité d'être très flexible. Les étudiants peuvent étudier à tout moment et n'importe où. Mais les cours en ligne ont également des inconvénients. Avec ce type de travail, certains étudiants ne sont pas concentrés. Ils ne font pas attention à la leçon. Ils n'écoutent pas le professeur. Ils font d'autres choses et l'enseignant ne peut pas bien contrôler le travail des étudiants. Il ne peut pas savoir si l'étudiant est attentif ou pas. Et donc, les étudiants ne comprennent pas le cours et le résultat n'est pas bon. C'est pourquoi je préfère les cours traditionnels. J'espère que la situation va bientôt revenir à la normale. Đầu tiên, bạn Minh Hường cho biết nhiều nước đã đưa ra nhiều biện pháp để vượt qua tình hình dịch bệnh khó khăn để có thể tiếp tục dạy và học. Các bạn lưu ý các ngữ sau đây được dùng: mettre en place de nombreuses mesures. Mettre en place de nombreuses mesures. Surmonter la situation difficile. Surmonter la situation difficile. Assurer la continuité pédagogique. Assurer la continuité pédagogique. Bạn cũng nêu lên những thuận lợi của việc học trực tuyến do có nhiều ứng dụng hỗ trợ. Những ứng dụng là les applications. Les applications. Về luận chứng, bạn Minh Hường nêu lên hình thức học trực tuyến có lợi về thời gian, gagner du temps. Gagner du temps. Và nó mang tính linh hoạt. La qualité d'être flexible. La qualité d'être flexible. Mình cũng có thể dùng danh từ la flexibilité. La flexibilité. Bạn Minh Hường cũng đề cập đến những bất tiện như là sinh viên không tập trung vào bài học. Ne pas être concentré. Ne pas être concentré. Hoặc ne pas faire attention à la leçon. Ne pas faire attention à la leçon. Giáo viên không kiểm soát được việc học hay sự chú ý của sinh viên. Ne pas pouvoir contrôler le travail des étudiants. Ne pas pouvoir contrôler le travail des étudiants. Dẫn đến kết quả học tập kém. Và cuối cùng, bạn mong tình hình dịch bệnh mau khỏi để quay trở lại làm việc bình thường. Revenir à la normale. Revenir à la normale. Tiếp theo, chúng ta hãy đến với bài phát biểu thứ ba. Bonjour tout le monde. Dans certains pays comme le Vietnam, l'apprentissage en ligne est nouveau. Pourtant, c'est une façon de travail qui existe depuis longtemps en Europe et en Amérique. À mon avis, les cours en ligne
sont aujourd'hui une tendance et une alternative face au coronavirus, mais ils posent aussi des problèmes. L'apprentissage en ligne nous aide à économiser le temps de déplacement, mais cet avantage a un coût. Il faut du matériel informatique, c'est-à-dire des ordinateurs ou des téléphones intelligents et surtout une bonne connexion Internet. Deuxièmement, pour que l'apprentissage en ligne soit efficace, il faut que les apprenants et les enseignants soient familiarisés aux outils informatiques et à leur usage. Mais je sais que ce n'est pas le cas pour tout le monde. Bref, on peut bénéficier des avantages des cours en ligne seulement quand on est prêt à s'investir dans ce domaine. Bạn Minh Anh vừa đề cập hình thức học trực tuyến ở trên thế giới và ở Việt Nam như một xu hướng, une tendance, và là một giải pháp thay thế, une alternative. Nhưng kèm theo một số điều kiện, bạn cũng nêu lên lợi ích như tiết kiệm thời gian, économiser du temps, nhưng phải đi kèm với những thiết bị tin học, le matériel informatique, có nghĩa là máy vi tính hay điện thoại thông minh, des ordinateurs ou des téléphones intelligents, và phải có đường truyền Internet tốt, une bonne connexion Internet. Ngoài ra, để việc học được hiệu quả, người học cần phải làm quen với các công cụ tin học và các cách sử dụng. Để diễn đạt ý quen với việc gì đó, chúng ta có thể sử dụng être familiarisé à. Và theo ý của bạn Minh Anh, không phải ai cũng có thể làm được điều này. Bạn ấy nói, ce n'est pas le cas pour tout le monde. Để kết luận, bạn Minh Anh bày tỏ chúng ta chỉ hưởng được những tiện ích của việc học trực tuyến khi chúng ta đầu tư vào lĩnh vực này. Bạn ấy dùng động từ bénéficier de, có nghĩa là thụ hưởng cái gì đó, và động từ s'investir dans, có nghĩa là đầu tư vào cái gì đó. Còn bây giờ chúng ta hãy lắng nghe bài phát biểu cuối cùng. Bonjour, les cours en ligne sont de plus en plus généralisés dans les écoles, dans les universités. Pourquoi? Parce qu'ils apportent beaucoup d'avantages par rapport aux cours en présentiel. D'abord, l'avantage le plus évident de l'apprentissage en ligne, c'est la réduction des frais. En effet, il permet de réduire le coût de déplacement pour le professeur, aussi bien que pour les étudiants, et on peut aussi faire des économies sur l'impression des documents en papier. Et enfin, on n'a pas besoin de salle de classe pour faire cours. Ensuite, l'apprentissage en ligne est flexible et pratique parce qu'il peut se faire n'importe où et n'importe quand avec l'Internet. Mais de nos jours, comme vous le savez, l'Internet est présent partout. Cet avantage fait que les employés peuvent aussi étudier selon leurs horaires. Enfin, les cours en ligne favorisent les mises à jour. Et oui, comme la science évolue et que les connaissances changent très rapidement, la mise à jour des connaissances est très nécessaire. Et avec les moyens informatiques, les enseignants peuvent mettre à jour très rapidement et très facilement le contenu des leçons. Et immédiatement, les mises à jour sont disponibles chez les étudiants. Cependant, lorsqu'on parle d'une classe traditionnelle, on pense tout de suite à des discussions en face à face animées entre les étudiants ou entre les étudiants et les enseignants. Les apprenants
lève le doigt pour poser des questions ou pour répondre à des questions. Naturellement, ces scènes-là ne se produisent pas avec les cours en ligne. Pour certaines personnes, l'interaction en face à face est essentielle pour rendre la leçon attrayante. Et puis, à mon avis, les cours en ligne ne conviennent pas à toutes les matières. Les cours en ligne, pour expliquer les théories, ça va, mais pour les matières qui demandent beaucoup de pratique, on a besoin de la présence physique de l'enseignant, des matériels pour mener l'expérience. Donc, pour ces matières, je pense que l'enseignement direct est idéal. Une dernière raison, ou plutôt une barrière pour les cours en ligne, c'est que les cours en ligne demandent aux enseignants et aux étudiants la maîtrise des outils informatiques. Mais comme vous le savez, tout le monde ne maîtrise pas les technologies et puis les technologies évoluent très vite. Là, c'est un gros problème pour certains adultes, surtout pour les gens qui ne sont pas à l'aise avec l'ordinateur. Bạn Yến Nhi cho biết việc học trực tuyến ngày càng trở nên phổ biến, de plus en plus généralisé. De plus en plus généralisé. Và lợi ích đầu tiên đó là sự giảm các chi phí, la réduction des frais. La réduction des frais và tiết kiệm chi phí in ấn tài liệu. Faire des économies sur l'impression des documents. Faire des économies sur l'impression des documents. Và không cần phòng học. Pas besoin de salle de classe pour faire cours. Pas besoin de salle de classe pour faire cours. Bạn cũng cùng quan điểm với các bạn trước về tính linh hoạt, flexible và tiện lợi, pratique. Flexible et pratique của việc học trực tuyến. Ngoài ra còn có lợi ích về việc cập nhật kiến thức. Để diễn đạt về việc cập nhật, chúng ta có thể dùng động từ mettre à jour quelque chose. Mettre à jour quelque chose hoặc danh từ la mise à jour. La mise à jour. Tuy nhiên, bạn tiếc vì không tìm thấy hình ảnh, không khí của giờ học truyền thống với những tranh luận trực tiếp sôi nổi, des discussions en face à face. Des discussions en face à face. Theo bạn, việc học trực tuyến không phù hợp với tất cả các môn học. Nó chỉ thích hợp cho các buổi học lý thuyết và không thích hợp với các môn học đòi hỏi sự thực hành, les pratiques. Les pratiques. Hoặc là những giờ học đòi hỏi sự hiện diện trực tiếp, la présence physique. La présence physique. Hoặc đòi hỏi dụng cụ để làm thí nghiệm, des matériels pour mener l'expérience. Des matériels pour mener l'expérience. Và cuối cùng, việc học trực tuyến đòi hỏi giáo viên và sinh viên nắm vững các công cụ tin học, la maîtrise des outils informatiques. La maîtrise des outils informatiques. Và điều này thật sự là một khó khăn vì công nghệ phát triển rất nhanh. Les technologies évoluent très vite. Les technologies évoluent très vite. Và một số người vẫn chưa thoải mái, còn ngần ngại khi sử dụng máy vi tính. Ne pas être à l'aise avec l'ordinateur. Ne pas être à l'aise avec l'ordinateur. Vậy là chúng ta đã kết thúc buổi luyện tập diễn đạt nói về chủ đề học trực tuyến. Còn bạn nghĩ gì về việc học trực tuyến? Bạn hãy tập diễn đạt xem nào. Bạn cũng có thể bày tỏ quan điểm của mình ở phần bình luận phía dưới video này. Hy vọng các bạn cảm thấy thích thú và bổ ích và rèn luyện kỹ năng nói nhiều hơn nữa để nhanh chóng tiến bộ. Chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn nhiều bài giảng hay về tiếng Pháp. Mong các bạn ủng hộ bằng cách theo dõi, đăng ký và chia sẻ rộng rãi cho bạn bè cùng học tiếng Pháp. Cảm ơn sự quan tâm của các bạn và hẹn các bạn ở những buổi học sau. Au revoir et à bientôt.